Diễn biến mới nhất trên chiến trường Đông Âu, Ukraine tuyên bố kiểm soát ngôi làng thứ 9. Sau nhiều biến động, Bộ trưởng Quốc phòng Nga thị sát sở chỉ huy tiền tuyến. Xung quanh kế hoạch hỗ trợ Ukraine, Đan Mạch thông báo bắt đầu đào tạo phi công, cân nhắc gửi chiến cơ F-16. Đức bất ngờ phản đối kế hoạch dùng tài sản đóng băng tái thiết Ukraine. Trong khi đó, Berlin chuẩn bị triển khai lực lượng hùng hậu, củng cố sườn đông NATO. Ba Lan ký thỏa thuận xây dựng trung tâm bảo trì xe tăng Abrams với Mỹ. Đáng chú ý, Hoa Kỳ xây dựng hệ thống Internet băng thông rộng trên toàn lãnh thổ. Làn sóng nhiệt lan rộng đến châu Âu. Cùng những thông tin xã hội đáng chú ý khác, mời quý vị cùng đến với chương trình Thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Liên quan đến tình hình chiến sự Đông Âu, Ukraine thông báo giành lại quyền kiểm soát ngôi làng Rivnopil ở phía đông nam. Đây là thành tích mới nhất kể từ khi nước này bắt đầu một cuộc phản công chống lại các lực lượng Nga. Với diễn tiến này, làng Rivnopil có thể là ngôi làng thứ 9 được Ukraine chiếm lại trong tháng 6, mặc dù một phát ngôn viên quân sự cho biết Rivnopil bị bỏ hoang và hư hại nặng nề. Reuters ngày 26 tháng 6 trích thông tin đăng tải trên Telegram của Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Ukraine Hanna Maliar cho biết lực lượng Kiev đã đưa Rivnopil trở lại dưới sự kiểm soát. Bà không cho biết khi nào quân đội Ukraine tiến vào Rivnopil, nhưng theo một đoạn video dài 13 giây đăng tải trên Telegram, một nhóm binh sĩ Ukraine đứng trước phần còn lại của một tòa nhà với lá cờ Ukraine treo trên cột, cho thấy ngôi làng đã bị chiếm lại trong ngày 25 tháng 6. Hôm nay, ngày 25 tháng 6 năm 2023, các chiến binh của Tiểu đoàn 2 thuộc Lữ đoàn Cơ giới số 31 đã giải phóng làng Rivnopil, một người lính trong video cho biết. Reuters hiện chưa xác minh độc lập về tính chính xác của video này. Được biết, ngôi làng Rivnopil nằm ở phía tây của một cụm làng do Kiev tái chiếm trong các chiến dịch tấn công vừa qua. Valery Shevchenko, phát ngôn viên khu quân sự phía Nam, nói với truyền hình Ukraine rằng không có dân thường trong làng và khu vực này gần như bị phá hủy hoàn toàn. Với ngôi làng thứ 9, lực lượng chiến đấu Tavria đã tiến thêm 1,5 km, tương đương gần 1 dặm, theo hướng thành phố Melitopol ở vùng Zaporizhia. Vào lúc này, Nga vẫn nắm giữ các vùng lãnh thổ phía đông và phía nam Ukraine. Chính quyền Moscow chưa đưa ra bình luận về các diễn biến ở khu vực làng Rivnopil. Thông tin đáng chú ý liên quan đến Nga. Đài RT ngày 26 tháng 6 đưa tin, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu đã đến thị sát một sở chỉ huy ở tiền phương của cánh quân phía Tây đang tham gia chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine. Theo Bộ Quốc phòng Nga, trong chuyến thăm, ông Shoigu đã nghe báo cáo từ chỉ huy của nhóm, Đại tướng Evgeny Nikiforov về tình hình tiền tuyến, về các cuộc diễn tập mà phía Ukraine thực hiện và nhiệm vụ tác chiến của quân đội Nga. Ông Nikiforov cũng báo cáo với Bộ trưởng Shoigu về việc chuẩn bị các trung đoàn dự bị mới cho nhóm của ông, cũng như chiến lược phối hợp tác chiến của họ. Bộ trưởng Shoigu ghi nhận hiệu quả cao của lực lượng Nga trong việc nhận dạng và tiêu diệt khí tài, nhân lực đối phương bên trong và gần vùng Kharkov. Ông cho biết cần đặc biệt chú ý trong việc đảm bảo quân đội Nga được cung cấp mọi thứ cần thiết và được ở trong điều kiện an toàn. Theo Bộ Quốc phòng, lãnh đạo của cánh quân phía Tây được giao nhiệm vụ tiếp tục trinh sát tích cực để phát hiện trước kế hoạch của đối phương và ngăn chặn lực lượng Kiev thực hiện các phương pháp tiếp cận từ xa chiến tuyến. Bộ cũng công bố một video cho thấy ông Shoigu và ông Nikiforov ở trên một chiếc trực thăng đang bay thị sát. Đầu tháng này, Ukraine đã phát động cuộc phản công được dự đoán từ lâu dọc theo tiền tuyến, nhưng theo Moscow, cho đến nay họ chưa đạt được bất kỳ bước tiến nào đáng kể. Kiev đã tuyên bố chiếm được một số ngôi làng nhỏ, nhưng dường như cách xa các tuyến phòng thủ chính của Nga. Tuần trước, Hội đồng An ninh Nga đã tổ chức một cuộc họp do Tổng thống Vladimir Putin chủ trì với sự tham dự của ông Shoigu và các quan chức an ninh hàng đầu khác của Điện Kremlin. Theo báo cáo tại cuộc họp, từ ngày 4 tháng 6 đến ngày 21 tháng 6, Ukraine đã mất 246 xe tăng, trong đó có 13 chiếc do phương Tây cung cấp,
152 phương tiện chiến đấu bộ binh và hơn 13.000 quân. Liên quan đến hoạt động hỗ trợ cho Ukraine từ các quốc gia đồng minh, chính phủ Đan Mạch cho biết chương trình đào tạo phi công Ukraine với chiến đấu cơ F-16 đã bắt đầu. Bên cạnh đó, Đan Mạch cũng đẩy nhanh chương trình ngừng hoạt động phương tiện chiến đấu này thêm 2 năm. Hãng tin AP ngày 26 tháng 6 trích lời quyền Bộ trưởng Quốc phòng Thorvald Lund Poulsen cho biết việc chuyển từ chiến đấu cơ F-16 sang F-35 sẽ được thực hiện từ năm 2025 thay vì 2027 như kế hoạch ban đầu. Ông Lund Poulsen nói rằng Đan Mạch đã bắt đầu huấn luyện cho các phi công Ukraine. Quốc gia này cũng đang xem xét có nên viện trợ F-16 cho Ukraine hay không và số lượng nên là bao nhiêu. Mặc dù vậy, các phi công Ukraine phải trải qua 6 đến 8 tháng huấn luyện trước khi nhận được chiến đấu cơ F-16. Do đó, ít nhất các chiến đấu cơ sẽ ở lại Đan Mạch cho đến năm 2024. Được biết, Đan Mạch đã đặt hàng 27 máy bay chiến đấu F-35A để thay thế những chiếc F-16 hơn 40 năm tuổi. Hiện không quân Đan Mạch có 30 chiếc F-16 đang hoạt động. Theo thông báo từ Bộ Quốc phòng, việc chuyển đổi sang máy bay chiến đấu tấn công F-35A sẽ diễn ra từ cuối năm 2023 đến cuối năm 2025. Theo hãng tin AP, từ lâu, Ukraine đã yêu cầu phương Tây viện trợ các chiến đấu cơ hiện đại để chống lại Nga. Gần đây, Mỹ và các nước NATO khác đồng ý cho các phi công Ukraine được huấn luyện sử dụng máy bay chiến đấu F-16, mặc dù chưa có bên nào cam kết sẽ bàn giao máy bay cho Ukraine. Liên quan đến giải pháp hòa bình cho xung đột Đông Âu, đài RT hôm 26 tháng 6 trích dẫn nguồn tin từ kênh truyền hình ARD của Đức cho biết các cuộc đàm phán có thể bắt đầu vào đầu tháng tới. Theo đó, các quan chức cấp cao từ một số cường quốc toàn cầu đã tổ chức một cuộc họp vào tuần trước tại thủ đô Copenhagen của Đan Mạch để thảo luận về vấn đề này. Theo thông tin của kênh ARD, hôm 25 tháng 6, Cố vấn An ninh Quốc gia Hoa Kỳ Jake Sullivan là một trong số các quan chức có mặt tại sự kiện này. Theo đài truyền hình Đức, mục tiêu chính của cuộc họp là đảm bảo việc các quốc gia trung lập như Trung Quốc, Ấn Độ, Brazil và Nam Phi hỗ trợ cho Ukraine. Kênh ARD cho rằng cuộc gặp cấp cao tại Đan Mạch là một bước tiến quan trọng hướng tới các cuộc đàm phán hòa bình thực sự. Nguồn tin từ trụ sở kênh ARD tại thành phố Brussels của Bỉ cho biết các cuộc đàm phán có thể được tiến hành sớm nhất là vào tháng 7 tới. Trước đó, vào hôm 22 tháng 6, tờ Financial Times cho hay ông Sullivan dự kiến cùng với nữ Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ, bà Victoria Nuland, đã dẫn đầu một cuộc tấn công ngoại giao theo yêu cầu của Ukraine. Mục tiêu của họ là nhằm kéo các cường quốc Nam bán cầu rời xa Nga. Tuy nhiên, theo tờ báo Kinh tế, các quan chức Mỹ không tự tin sẽ thực hiện thành công mục tiêu này. Tờ báo cũng dẫn lời một quan chức châu Âu giấu tên thừa nhận rằng phần còn lại của thế giới khó bị thuyết phục bởi lập trường của phương Tây. Được biết, Brazil, Ấn Độ, Trung Quốc và Nam Phi đều là thành viên của nhóm BRICS, một khối các nền kinh tế mới nổi bao gồm Nga. Tất cả các quốc gia thành viên của nhóm này đều đã từ chối tuân theo đường lối của phương Tây trong việc áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với Moscow vì những hành động của nước này trong cuộc xung đột với Ukraine. Không chỉ có các quốc gia thuộc nhóm BRICS từ chối trừng phạt Nga, Sputnik News hôm 26 tháng 6 dẫn các nguồn tin cho biết Đức phản đối kế hoạch của Liên minh châu Âu EU về việc sử dụng các tài sản bị đóng băng của Ngân hàng Trung ương Nga để tái thiết Ukraine. Berlin kêu gọi cân nhắc các lựa chọn khác do lo ngại quyết định này có thể dẫn tới các thách thức về pháp lý và tài chính. Một số thành viên của chính phủ Đức tin rằng kế hoạch này không nhận được đủ sự ủng hộ để thực hiện vì các mối đe dọa pháp lý là quá cao. Theo Sputnik News, EU đang tìm cách huy động tới 3 tỷ euro mỗi năm từ việc nắm giữ tài sản của Ngân hàng Trung ương Nga và giải pháp cho Kiev là EU có thể sử dụng tài sản bị tịch thu làm tài sản thế chấp. Thông qua đó có thể cho vay để đầu tư và phân bổ tiền cho Ukraine. Các ngoại trưởng EU được cho là đã thảo luận vấn đề này tại cuộc họp ở Luxembourg trong ngày 26 tháng 6. Theo đó, người phát ngôn của Ủy ban châu Âu Kristen Williams cho biết các đại diện, ủy viên và nhà lập pháp của EU dự kiến sẽ bắt đầu thảo luận về một khuôn khổ pháp lý cho phép tịch thu tài sản của các công dân và tổ chức Nga bị cáo buộc vi phạm lệnh trừng phạt của EU vào tháng 7 tới.
Các ngân hàng EU đang nắm giữ 24,1 tỷ euro tài sản thuộc về các cá nhân và tổ chức tư nhân của Nga. Ông Wiegand cho biết thêm. Các nhà lập pháp trên khắp EU cũng cho biết hiện có hơn 200 tỷ euro tài sản ngân hàng trung ương Nga bị đóng băng trong ngân hàng của họ. Thông tin đáng chú ý khác liên quan đến nước Đức. Theo kênh truyền hình công cộng Đức Deutsche Welle, viết tắt là DW, Bộ trưởng Quốc phòng Đức ông Vladimir Pistorius hôm 26 tháng 6 đã công bố kế hoạch đồn trú vĩnh viễn 4.000 binh sĩ tại Litva, một quốc gia thành viên thuộc Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, nhằm tăng cường củng cố sự phía đông của liên minh. Đức sẵn sàng triển khai một lữ đoàn mạnh đồn trú lâu dài ở Litva. Điều kiện tiên quyết để triển khai lực lượng này là cơ sở hạ tầng cần thiết đã sẵn sàng, gồm doanh trại, thao trường và kho đạn. Bộ trưởng Quốc phòng Đức Boris Pistorius phát biểu sau chuyến thăm Litva. Hiện Đức đang dẫn đầu nhóm tác chiến của NATO ở Litva, gồm khoảng 1.000 quân. Bộ trưởng Vilnius đã nhiều lần kêu gọi Berlin gửi quân chiến đấu đến Litva, quốc gia giáp với vùng đất Kaliningrad của Nga. Hồi tháng 6 năm ngoái, Đức cam kết sẽ tăng cường thêm binh sĩ và có lữ đoàn đầy đủ, sẵn sàng bảo vệ Litva trong trường hợp bị tấn công. Tuy nhiên, cho đến nay, Berlin vẫn phản đối việc đóng quân lâu dài ở Litva, đồng thời khẳng định lực lượng quân đội Berlin luôn sẵn sàng và có thể triển khai nhanh chóng từ các căn cứ tại Đức. Hiện tại chỉ có sở chỉ huy của lữ đoàn với khoảng 20 lính Đức đang đồn trú tại Wrocław của Litva. Số còn lại vẫn đang đóng quân ở các địa điểm khác nhau tại Đức. Thông tin khác liên quan đến một thành viên của tổ chức NATO, công ty sản xuất vũ khí BGZ của Ba Lan thông báo một trung tâm bảo trì cho xe tăng Abrams của Mỹ sẽ được mở tại thành phố Poznań của miền Tây Ba Lan, trong bối cảnh quốc gia này tăng cường năng lực quân sự sau khi xảy ra xung đột giữa Nga và Ukraine. Reuters cho hay công ty BGZ của Ba Lan và công ty General Dynamics Land System của Mỹ vừa ký một thỏa thuận thành lập trung tâm trong ngày 26 tháng 6. Phát biểu sau buổi lễ ký kết, giám đốc điều hành công ty BGZ cho biết là một đối tác tin cậy của quân đội Ba Lan. Công ty có trách nhiệm hỗ trợ các đơn vị duy trì hiệu quả của từng loại thiết bị. Trong khi đó, Bộ trưởng Quản lý Tài sản Nhà nước Jacek Sarsin đăng tải thông tin trên Twitter rằng việc xây dựng trung tâm bảo trì chứng tỏ Mỹ đánh giá cao tiềm lực và khả năng quản lý của Ba Lan. Được biết, sau khi nổ ra xung đột tại Đông Âu, chính quyền Warsaw tuyên bố sẽ tăng gấp đôi quy mô quân đội và chi 4% GDP cho quốc phòng vào năm 2023. Nước này đã đặt hàng 250 xe tăng chiến đấu Abrams tối tân, trong đó có 116 chiếc thuộc phiên bản nâng cấp. Vào tháng 4, Thủ tướng Mateusz Morawiecki cho biết Ba Lan đặt mục tiêu trở thành trung tâm dịch vụ bảo trì xe tăng Abrams ở khu vực châu Âu. Cũng liên quan đến tổ chức NATO, theo Al Jazeera, trong cuộc điện đàm hôm 25 tháng 6 với Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan nói rằng việc Thụy Điển thay đổi luật chống hành động cực đoan để đáp ứng yêu cầu từ Ankara là vô nghĩa nếu những người ủng hộ đảng công nhân người Kurd PKK tiếp tục tổ chức các cuộc biểu tình ở nước này. Được biết, Thổ Nhĩ Kỳ đang phản đối các nỗ lực của Thụy Điển nhằm tham gia liên minh quân sự do Mỹ dẫn đầu với lý do lo ngại về an ninh. Tuy nhiên, các thành viên của khối và người đứng đầu NATO đã bày tỏ hy vọng rằng Stockholm sẽ có thể nhanh chóng trở thành thành viên NATO trước khi hội nghị thượng đỉnh của khối quân sự diễn ra vào giữa tháng 7 tới tại Vilnius, Litva. Vào năm trước, Thụy Điển và Phần Lan cùng nộp đơn xin gia nhập NATO sau khi Nga mở chiến dịch quân sự ở Ukraine. Đến tháng 4 năm nay, Phần Lan đã chính thức gia nhập NATO. Tuy nhiên, Thổ Nhĩ Kỳ tiếp tục ngăn chặn tư cách thành viên của Thụy Điển. Trước đó, ông Erdogan đã chỉ trích Thụy Điển vì đã cho phép các cuộc biểu tình ủng hộ người Kurd diễn ra khi Thổ Nhĩ Kỳ, Mỹ và Liên minh châu Âu xem PKK là nhóm cực đoan vì lực lượng này từng tổ chức cuộc nổi dậy vào những năm 1980 chống lại Thổ Nhĩ Kỳ. Bên cạnh đó, Thụy Điển cũng không cấm các biểu tượng của PKK. Gần đây, Thụy Điển đã ban hành luật mới nhằm gây khó khăn hơn cho việc tài trợ hoặc hỗ trợ các nhóm hành động cực đoan. Tuy nhiên, Ankara cho rằng điều này vẫn không đủ thuyết phục. Trong khi đó, Ngoại trưởng Thụy Điển Tobias Billström hôm 21 tháng 6 cho rằng Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ nên bắt đầu phê duyệt đơn xin gia nhập NATO của Thụy Điển vì Stockholm đã đáp ứng đầy đủ các nghĩa vụ của mình theo thỏa thuận với Ankara.
Văn phòng truyền thông Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ còn cho biết, ông Erdogan và nhà lãnh đạo NATO Stoltenberg cũng đã thảo luận về những diễn biến mới nhất tại Nga, cũng như về tư cách thành viên NATO Thụy Điển. Tuyên bố cho biết thêm rằng, việc chấm dứt căng thẳng ở Nga sẽ góp phần ngăn chặn những thảm họa nhân đạo không thể đảo ngược trên lãnh thổ Ukraine. Chuyển sang khu vực Trung Đông, Iran cho biết quốc gia này hy vọng các cuộc đàm phán gián tiếp với Hoa Kỳ có thể dẫn đến một kết quả tích cực cho việc trao đổi tù nhân. Trang tin France 24 ngày 26 tháng 6 cho hay. Theo phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nasser Kanani, Iran đang đàm phán để trả tự do cho các công dân thông qua các bên đóng vai trò thiện chí. Chúng tôi phải xem liệu chính phủ Mỹ có sẵn sàng đưa ra quyết định cuối cùng về vấn đề này hay không. Chính quyền Tehran hy vọng sẽ được thấy những động thái tích cực, ông Kanani cho biết thêm. Vào lúc này, có ít nhất 3 người Mỹ gốc Iran đang bị chính quyền Tehran giam giữ, gồm có doanh nhân Siamat Namazi bị bắt vào tháng 10 năm 2015 và bị kết án 10 năm tù vì tội gián điệp. Hai người còn lại là nhà đầu tư mạo hiểm Imad Saki bị kết án 10 năm tù về tội gián điệp và Morad Tapa cũng mang quốc tịch Anh bị tù 10 năm vì tội thực hiện âm mưu cho Mỹ. Trong 2 tháng qua, Iran đã trả tự do cho 6 công dân châu Âu và thu nhận lại một nhà ngoại giao Iran bị kết tội hành động cực đoan và bị cầm tù ở Bỉ. Được biết, vào đầu tháng, Iran tuyên bố đã tham gia vào các cuộc đàm phán với Hoa Kỳ do Oman làm trung gian, xung quanh nội dung thỏa thuận hạt nhân và khả năng trao đổi tù nhân. Gần đây, các phương tiện truyền thông đưa tin rằng Washington và Tehran đã tiến gần đến một thỏa thuận tạm thời để thay thế Hiệp định Hạt nhân năm 2015. Tuy nhiên, hai bên đã lên tiếng phủ nhận những báo cáo này. Thông tin đáng chú ý khác liên quan đến Mỹ, Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden đang lên kế hoạch phân bổ khoản ngân sách 42 tỷ đô la vào việc mở rộng truy cập Internet cho 50 tiểu bang của quốc gia trong nỗ lực cung cấp cho tất cả người Mỹ quyền truy cập băng thông rộng tốc độ cao vào năm 2030. Reuters ngày 26 tháng 6 cho hay, theo chương trình tiếp cận băng thông rộng và dựa trên bản đồ phạm vi phủ sóng, mỗi bang sẽ nhận được số tiền khác nhau từ ngân sách tài trợ 42 tỷ đô la của chính phủ. Theo kế hoạch, 20% số tiền tài trợ có thể được giải ngân vào cuối năm nay, khi chương trình được hoàn thiện với thời gian dự kiến kéo dài đến năm 2025. Số tiền còn lại sẽ được giải ngân. Chánh văn phòng Nhà Trắng Jeff Zients cho biết, khi có cơ hội, chính phủ luôn muốn làm những điều đặc biệt cho mọi người. Vào năm 1936, Tổng thống Franklin Roosevelt đã mang điện đến cho vùng nông thôn nước Mỹ, thì bây giờ chính phủ Hoa Kỳ muốn thiết lập 8,5 triệu điểm truy cập Internet băng thông rộng. Hiện tại, các công ty băng thông rộng như Verizon, Comcast, Charter Communications và AT&T vẫn cung cấp quyền truy cập cho các khu vực nông thôn một cách hạn chế, vì những vùng này dân số thấp nên ít thuê bao và đầu tư tốn kém. Trong thời gian xảy ra dịch Covid, tình trạng thiếu năng lực truy cập băng thông rộng đã gây ra nhiều bất cập khi học sinh ở những vùng nông thôn không thể học trực tuyến. Khi cuộc đua vào vị trí Tổng thống Mỹ đã bắt đầu, chính sách này sẽ là động lực cho chuyến vận động tranh cử lần 2 của ông Biden, với điểm nhấn là những tác động từ chính sách của Tổng thống Mỹ sau nửa đầu nhiệm kỳ đến đời sống người dân. Được biết, vào ngày 28 tháng 6, Tổng thống Biden sẽ có bài phát biểu quan trọng về đề tài kinh tế, có tên gọi là Bidenomics. Theo đó, bài phát biểu sẽ tập trung vào những nỗ lực của Tổng thống Biden nhằm xây dựng nền kinh tế bằng cách tập trung vào tầng lớp trung lưu, chứ không phải những người giàu có. Các cố vấn của Tổng thống Biden cũng lưu ý rằng kinh tế Mỹ đã có thêm hơn 13 triệu việc làm kể từ khi ông nhậm chức, bao gồm gần 800.000 việc làm trong lĩnh vực sản xuất. Diễn biến đáng chú ý khác tại Hoa Kỳ, lực lượng tuần duyên Mỹ ngày 25 tháng 6 thông báo đang điều tra nguyên nhân vụ nổ dưới đáy biển của tàu lặn du lịch Titan, khiến cả 5 người trên tàu thiệt mạng khi đang lặn thám hiểm xác tàu Titanic đã nằm yên dưới đại dương hơn một thế kỷ. Thông báo của tuần duyên Hoa Kỳ được đưa ra một ngày sau khi Ủy ban An toàn Giao thông của Canada cũng cho biết họ đang tiến hành cuộc điều tra riêng về vụ nổ tàu Titan, bao gồm việc thiếu các quy định về những chuyến khám phá đầy mạo hiểm và rủi ro. Tại cuộc họp báo ở thành phố Boston, bang Massachusetts, Đại úy Jason Neupauer, trưởng bộ phận điều tra của tuần duyên Hoa Kỳ cho biết, cơ quan này hôm 23 tháng 6 đã thành lập nhóm điều tra hàng hải về vụ việc của tàu Titan. Ông Neupauer cho hay, lực lượng tuần duyên đang làm việc với Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI để thu thập và khôi phục các bằng chứng, bao gồm tiến hành hoạt động trục vớt tại địa điểm các mảnh vỡ dưới đáy biển, nằm cách mũi xác tàu Titanic khoảng 488 mét ở độ sâu 4.000 mét.
Đại úy Neil Power cho biết những phát hiện trong cuộc điều tra này sẽ được chia sẻ với Tổ chức Hàng hải Quốc tế và các tổ chức khác để giúp cải thiện khuôn khổ an toàn cho các hoạt động lặn biển trên toàn thế giới. Cư dân London hôm 25 tháng 6 đổ xô đến bãi biển khi nhiệt độ lên tới hơn 30 độ C ở thủ đô và các thành phố miền Nam nước Anh. Các bãi biển ở thị trấn nghỉ mát nổi tiếng Preston đông nghịt người. Theo Reuters, nhiệt độ ở đây có phần đỡ nóng bức hơn. Một số du khách nói với Reuters, nước Anh đang cố gắng thích ứng với thời tiết ngày càng nóng bức gay gắt hơn. Các chuyên gia cho rằng nguyên nhân có thể là vì biến đổi khí hậu. Và không chỉ ở Anh, vào cuối tuần qua, người dân Barcelona cũng đổ đến các bãi biển khi Tây Ban Nha đón đợt nắng nóng đầu tiên của mùa hè với nhiệt độ ngấp nghé lên tới 40 độ C. Cơ quan thời tiết Tây Ban Nha dự đoán quốc gia Nam Âu này sẽ hứng chịu sóng nhiệt từ ngày 25 tháng 6 đến ngày 28 tháng 6. Reuters cho hay, nhiệt độ các vùng phía Nam của đất nước đã đạt 40 độ C, trong khi ở Barcelona là 30 độ C. Mùa xuân năm nay là mùa nóng và khô hạn nhất nhì Tây Ban Nha trong nhiều thập kỷ. Nhiệt độ cao hơn mức trung bình có thể sẽ tiếp diễn vào mùa hè này. Theo Reuters, hiện các hồ chứa Tây Ban Nha chỉ ở mức trung bình cho tới 50% công suất, so với mức trung bình 67% trong 10 năm qua. Theo cơ quan thời tiết Tây Ban Nha, dù đợt hạn hán kéo dài đã bớt nghiêm trọng nhờ mưa lớn vào cuối tháng 5, nhưng vấn đề vẫn chưa biến mất. Liên Hợp Quốc dự báo trước năm 2050, hạn hán có thể ảnh hưởng đến hơn 3/4 dân số thế giới. Chuyển sang khu vực châu Á, khi mùa leo núi Phú Sĩ tại Nhật Bản đến gần, chính quyền địa phương các khu vực lân cận ngọn núi này đang cảnh báo người dân không nên leo núi xuyên đêm. Chính quyền địa phương cho rằng leo núi vào ban đêm sẽ làm tăng nguy cơ say độ cao và trượt ngã. Theo báo Mainichi, mùa leo núi năm nay dự kiến diễn ra từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 10 tháng 9. Đây sẽ là mùa leo núi đầu tiên kể từ khi dỡ bỏ các hạn chế di chuyển liên quan đến Covid-19. Hầu hết các túp lều trên đoạn đường lên đỉnh núi đều đã được đặt trước. Điều đó đã dẫn đến mối lo ngại ngày càng tăng rằng những người leo núi không thể đặt chỗ ở sẽ cố gắng tiếp tục vào lúc nửa đêm, khiến họ gặp nguy hiểm. Báo Mainichi cũng cho biết, để tránh lây nhiễm virus corona, các nhà nghỉ đang giới hạn sức chứa từ 60 đến 70% so với mức trước khi xảy ra đại dịch. Năm nay đánh dấu kỷ niệm 10 năm núi Phú Sĩ được công nhận là di sản thế giới. Nhiều người từ Nhật Bản và nước ngoài dự kiến sẽ đổ về để ngắm bình minh trên đỉnh núi. Leo núi vào ban đêm làm tăng nguy cơ say độ cao và trượt ngã. Những người nán lại gần đỉnh núi cũng có thể bị hạ thân nhiệt. Cảnh sát tỉnh Yamanashi nhấn mạnh rằng không nên xem việc leo núi Phú Sĩ chỉ đơn giản là một hoạt động tham quan và kêu gọi mọi người chuẩn bị kỹ lưỡng. Tại xứ sở Kim Chi, các gia đình Hàn Quốc rất chú trọng đầu tư giáo dục cho con cái. Tuy nhiên, chi phí học thêm cho bọn trẻ đang trở thành gánh nặng cho nhiều hộ gia đình. Chi phí học thêm của nhóm gia đình có thu nhập thấp thậm chí còn cao hơn chi tiêu dành cho thực phẩm. Bà Kim, một bà nội trợ ở Seoul, nói với The Korea Times, chi phí học thêm hiện là gánh nặng lớn nhất đối với ngân sách gia đình của chúng tôi. Tôi đang cố gắng hết sức để giảm số lớp mà con tôi theo học, nhưng thật khó để quyết định nên bỏ lớp nào. Mỗi môn học đều được xem là quan trọng để đạt điểm trung bình cao trong trường học. Tôi không muốn con mình bị tụt lại phía sau. Bà ấy nói rằng đứa con 13 tuổi đang học các lớp tiếng Anh, toán, viết và taekwondo. Bà nhấn mạnh rằng những đứa trẻ khác trong khu phố của bà cũng làm điều tương tự, thậm chí còn hơn thế nữa. Một bà mẹ khác có con 3 tuổi và 7 tuổi đã bày tỏ sự lo lắng của mình với The Korea Times. Bà nói cảm thấy choáng ngợp khi biết các bà mẹ khác đầu tư hàng triệu won vào việc học thêm của con cái. Bà nói thêm, nếu tôi cố gắng theo kịp các bậc cha mẹ khác, tôi không nghĩ mình có thể đảm bảo an ninh tài chính cho tuổi già của mình. Nỗi lo lắng của hai bà mẹ đã phản ánh thực tế rằng các hộ gia đình ở Hàn Quốc đang chi một phần đáng kể thu nhập của họ cho việc học thêm của con cái. Báo The Korea Times dẫn dữ liệu cho thấy các hộ gia đình có thu nhập cao nhất Hàn Quốc chi trung bình 1,14 triệu won, tương đương 869 đô la Mỹ hàng tháng cho việc học thêm của con cái họ ở độ tuổi từ 13 đến 18. Con số này chiếm 17,5% thu nhập, 6,53 triệu won hàng tháng của nhóm này. Trong khi đó, các gia đình thuộc nhóm thu nhập thấp nhất Hàn Quốc đã chi trung bình 482.000 won cho việc học thêm, 481.000 won cho thực phẩm và 356.000 won cho nhà ở. Chương trình Thời sự quốc tế của chúng tôi đến đây là kết thúc. Chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình sau.